Cảm giác lãng mạn và ngọt ngào khiến ai nấy đều ngưỡng mộ, nhưng giờ đây có vẻ nó đang dậm chân tại chỗ và không phát triển như bạn mong đợi. Mọi thứ dường như mất đi niềm vui của buổi ban đầu. Anh ấy dường như trở nên xa khỏi tầm với, và bạn tự hỏi liệu bạn sẽ như thế nào nếu mối quan hệ này kết thúc. Bạn không muốn điều đó. Có thể đó chỉ là những vấn đề thường gặp trong tình yêu, và chỉ cần vượt qua được thì mọi thứ sẽ tốt đẹp trở lại ngay thôi. Nhưng cách duy nhất để làm được điều đó chính là bạn cần phải có thêm thời gian để suy nghĩ về mọi thứ, nhìn nhận lại bản thân, đánh giá lại toàn bộ mối quan hệ của mình. Đây là 5 cách có thể cứu vãn tình cảm của bạn mà không cần nghĩ đến chuyện chia tay. 1. Hãy trung thực với chính mình. Tại sao bạn lại từng có lần nghĩ đến chuyện chia tay? Những vấn đề hai bạn đang gặp phải làm gì? Tại sao bạn lại muốn như vậy? Đó là suy nghĩ thật sự trong bạn hay chỉ đơn thuần là vì bạn đang buồn bực? Có lẽ bạn đang cảm thấy căng thẳng trong giai đoạn này, và những tranh cãi vốn nhỏ nhặt lại trở thành to lớn, khiến cho vấn đề thêm nghiêm trọng. Tuy nhiên, bạn nên nhớ rằng trong tình yêu vẫn cần sự công bằng. Nếu bạn cần thời gian để suy nghĩ chính xác và cho cả hai thêm cơ hội, thì đó là một điều tốt. Nhưng nếu bạn dùng thời gian đó để đi tìm hiểu một người khác, thì tốt nhất nên dừng lại để tránh làm mất thời gian của cả hai. 2. Giao tiếp với nhau. Khi bạn muốn được yên tĩnh, hãy nói rõ lý do và mong muốn của mình với người ấy. Đừng tránh mặt, tắt điện thoại hay từ chối những cuộc nói chuyện rõ ràng, cho dù bạn biết rằng đối mặt với nửa kia trong thời gian này có thể làm bạn thấy khó chịu. Nhưng một cuộc thảo luận đầy thành ý và cởi mở trước khi bạn đưa ra quyết định sẽ tốt cho cả hai hơn. Bạn và người ấy sẽ được gỡ những nút thắt bấy lâu mà chưa có cơ hội. Có thể trong cuộc đàm thoại này, bạn và người ấy sẽ gỡ được những nút thắt bấy lâu mà chưa có cơ hội. Chân thành cũng cần sự tử tế đi kèm, tránh làm tổn thương người đối diện chỉ để bảo vệ bản thân bạn nhé. Điều thiết yếu để giữ mối quan hệ của bạn chính là đề ra những quy tắc được phép khi hai bạn tiến hành việc cho nhau không gian riêng. Đảm bảo rằng cả hai hiểu rõ những gì được phép và không được phép làm trong khoảng thời gian nghỉ ngơi đó. Các quy tắc được thiết lập là do sự thỏa hiệp từ cả hai. Việc lập ra những quy tắc một cách công khai và rõ ràng sẽ giúp bạn hạn chế những lừa dối, tổn thương và đau đớn về mặt tinh thần, đồng thời cũng làm cho cả hai tôn trọng nhau hơn. 3. Học hỏi mọi thứ. Đây là cơ hội để bạn có thể học hỏi thêm và rút ra được kinh nghiệm cho chuyện tình yêu của mình. Ở thời điểm hiện tại hoặc mai này, bạn cần biết được mọi nguyên nhân, là do đâu và cách giải quyết thế nào có thể ổn thỏa nhất. Sau đó, tìm hiểu cảm xúc của nửa kia để biết được họ đang nghĩ gì, cảm thấy như thế nào. Điều đó rất quan trọng trong việc cải thiện mối quan hệ của bạn đấy. 4. Chấp nhận sự thật. Nếu giả sử sau khi cho nhau thời gian riêng để suy nghĩ rồi mà kết quả vẫn không khả quan, hãy chấp nhận rằng việc rời xa nhau sẽ làm cho cả hai hạnh phúc hơn. Còn hơn cứ cố chấp ở lại một mối quan hệ mà bạn biết rõ là nó không thể phát triển và cũng không có tình yêu thật sự trong đó, chỉ làm cho cả hai thêm mệt mỏi mà thôi. Điều cuối cùng cũng là điều quan trọng nhất, hãy làm những gì mà bạn cho là đúng, tin vào trực giác và lý trí của mình. Nếu mối quan hệ còn có thể tiếp tục thì cứ cho nhau cơ hội, nếu không thể, hãy kết thúc nó trong sự vui vẻ và tôn trọng lẫn nhau. Rồi cả bạn và người ấy đều sẽ tìm thấy tình yêu đích thực, cũng như một người thực sự thuộc về mình trong tương lai mà thôi.
Đây là cách mà có thể tự cho nhau khoảng không gian riêng, tự mình suy nghĩ về mọi thứ, tìm ra con đường chung cho cả hai. Khi tình yêu bắt đầu có dấu hiệu trục trặc mà không cần phải chia tay. Tâm sự câu chuyện. Ngày cưới em trai, chồng cấm vợ xuất hiện trước 8 giờ sáng và sự thật phũ phàng. Tôi thật không tin nổi lý do khiến chồng cấm tôi được xuất hiện trước 8 giờ sáng trong lễ cưới của em trai chồng. Lấy chồng hơn 2 năm tôi mới có bầu. Phải nói, từ khi mang bầu sau bao ngày tháng chạy chữa, bản thân tôi như thay đổi hoàn toàn. Từ một cô gái có ngoại hình cũng gọi là ưa nhìn, tôi trở nên xấu xí, mặt đầy mụn, bụng thì to hơn bình thường lại rạn hết. Chân tay tôi cũng rạn hết lại còn thâm đen. Nhìn mặt tôi thật sự chính tôi cũng thấy ái ngại. Có lúc nằm buồn, chỉ lo sau này không lấy lại được vóc dáng, nhan sắc nhưng thấy con đạp trong bụng. Tự nhiên thấy suy nghĩ của mình thật ích kỷ. Bao ngày mong đợi con, đến lúc con đã đến bên bố mẹ, tại sao lại vì mình mà nghĩ vậy? Rồi tôi lại nằm khóc. Đúng là phụ nữ khi có bầu thực sự rất nhạy cảm. Chỉ cần một sự tổn thương nho nhỏ là họ có thể khóc cả đêm. Nhưng chồng tôi có vẻ không hiểu điều này. Anh hay trêu tôi xấu. Có bầu nhìn như bà 40 tuổi mà lại không hiểu. Trêu lần 1 lần 2 còn được, trêu quá sẽ khiến vợ buồn. Có lúc anh gọi tôi là chị, là cô, làm tôi tổn thương ghê gớm. Nhưng ở với bố mẹ chồng nên tôi chẳng dám thể hiện nét mặt khó ưa. Vẫn phải một dạ hai vâng với chồng. Tối đến tôi chọn cách ngủ riêng, chẳng thiết nằm gần chồng, chỉ thích ôm bụng nói chuyện với con. Hôm nay, ngày cưới của em trai chồng, tôi đã phải ăn mặc thế nào cho xinh đẹp, trang điểm một chút cũng không sao. Nhưng chồng tôi lại dặn tôi, sau 8 giờ em mới được xuống. Tôi có chút ngạc nhiên hỏi lại tại sao thì chồng chỉ bảo cứ làm thế đi. Việc này khiến tôi tò mò, khó chịu. Hôm đó tôi vừa bước xuống nhà lúc 7:30 thì chồng gào lên, đã bảo em ở trên nhà, xuống đây làm gì? Rồi tôi thấy một cô gái đi cùng mẹ, quá xinh đẹp đến chào hỏi. Chị đây là vợ anh Trung à? Tôi cười đáp, đúng rồi ạ, em chào chị. Thật không ngờ cô ta nhìn về phía chồng tôi rồi đáp lại bằng ánh mắt ái ngại. Tôi chưa hiểu chuyện gì nhưng chồng tỏ ra bực tức rồi đuổi tôi vào trong. Ban đầu chồng tôi giải thích vì tôi có bầu nên không muốn tôi xuất hiện lúc đón dâu, sẽ không được may mắn cho gia đình. Điều này đã khiến tôi không vui rồi, nhưng thật không may, sự thật lại không phải như vậy. Đó chỉ là cách chồng che đậy cho sự ích kỷ của bản thân mà thôi. Cho đến buổi tối hôm đó, tôi mới hiểu rõ sự tình, vì nghe được câu chuyện của bố mẹ chồng tôi nói với nhau trong phòng riêng. Thì ra đó là cô người yêu cũ của chồng. Nói đúng hơn, chồng từng theo đuổi cô ta, mong ước lấy cô gái đó làm vợ vì mẹ cô ta thân với mẹ chồng tôi. Thế nhưng có vẻ như cô ta không thích chồng hoặc vì một lý do gì đó mà hai người chia tay. Vốn chồng tôi tự cao, tự đại nên không muốn vợ mình bị lép vế, nhìn xấu xí hơn người yêu cũ, đặc biệt trong bộ dạng đang bầu bí quá là xuống cấp này. Vậy nên anh mới dặn tôi không được xuống trước 8 giờ, vì đó là giờ cô ả kia cùng mẹ cô ta đến chào hỏi, chúc mừng rồi xin phép ra về trước. Quá uất ức, cảm thấy bị xúc phạm, tôi đã giận chồng rất nhiều ngày. Tất nhiên, chuyện này không khiến tôi ly hôn, nhưng tôi có cảm giác chồng là người chỉ biết sĩ diện bản thân, không yêu thương vợ con. Hơn 2 năm mới có con, lẽ ra anh phải yêu thương, cung phụng, chăm sóc vợ. Đằng này anh liên tục chê vợ xấu và giờ thì còn tỏ ra xấu hổ với nhan sắc của vợ. Nếu anh thực sự yêu cô người yêu thì sao lại lấy tôi? Và nếu cô ta không yêu anh,
đi lấy người đàn ông khác thì anh có lý do gì để xấu hổ? Một người đàn ông xứng đáng, một người chồng tốt sẽ không bao giờ hạ thấp vợ mình trước mặt người khác như vậy. Dù có thế nào, người chồng ấy cũng luôn bảo vệ vợ mình. Đàn bà bao nỗi vất vả, mang bầu là việc vô cùng khó khăn, tại sao chồng không hiểu? Tôi thực sự không biết sau sinh có thể tiếp tục sống với người chồng như vậy không. Nhưng nếu anh cứ mãi ích kỷ, chỉ biết mình, không tôn trọng vợ thì chưa biết chừng cuộc hôn nhân này sẽ đi đến hồi kết.